phe trồng cái cột này vào. Xin mấy phe cầu nguyện cho tụi con được trung thành theo các phe cho đến chết. Mấy phe trẻ, xin cảm ơn các phe, tài giỏi của các phe thật sự tôi không đáng để cố để dạy cho các phe. Các phe là làm cho tôi cảm động lắm, tin tưởng vào cái tương lai của La Sang Việt Nam mình. Các phe trẻ mà thật là tài và thật hy sinh cho tuổi trẻ. Tôi được phép trước mặt đây dân chúng đây để cảm ơn các phe. Phần tôi thì khi đi Paris có trình các phe về những cái nhu cầu của miền Tây, nhất là nơi mà chúng ta có hơn gần đến 431.000 dân Việt Nam sống ở đó, và hơn một nửa là ở miền Nam Cali, tất nhiên là gần 200.000 dân Việt Nam mình ở đó. Thành tôi có thưa với các phe ở tỉnh Công hội ở Paris vào cuối tháng 12 và đầu tháng Giêng năm nay, thì các phe thấy được thôi thì cố gắng làm cái gì đó. Rồi các phe sai tôi đi sách vali cho phe phụ tá dân tỉnh đi qua La Mã để trình với vị trên tổng quyền. Ở đó vị trên tổng quyền với hội đồng cố vấn thấy rằng tốt, việc như vậy thì tốt, thì các ngài đồng ý chấp thuận trên nguyên tắc để thành lập một cái cơ sở La Sang nào đó, để một số phe Việt Nam nào thích thì có về tập trung với nhau và phục vụ người Việt. Rồi sau này thì tôi về đây tôi trình bày với anh em. Thì ngày hôm qua họp ở Baltimore thì có trình với các phe ở đây, thì các phe thấy rằng cũng được, các phe tiếp tục cố gắng đi. Thôi bây giờ phe còn có sức đó thì phe cố gắng đi quét nhà đi, nó lượm rác, xách bao rác rồi dọn cho thực tế, rồi tụi tôi tới nhân dân đứng các đứng nhân dân Thiên Chúa mà đến. Thì trong cái dự án có 3 điểm mình phải nhấn mạnh đến. Thứ nhất là cái sự phục vụ cho tuổi trẻ Việt Nam. Cái nhu cầu mà rất nhiều phụ huynh cũng như cựu học sinh nói với chúng tôi là có lẽ các phe không cần phải dạy các em biết kiến thức, biết khoa học, bởi vì ở trường Mỹ nó dạy được. Tuy nhiên có một cái mà người Mỹ không dạy được, đó là cái giáo dục luân lý và đạo đức, đặc biệt là phần giảng giáo lý là nhiệm vụ chính của các phe. Thành ra tôi có suy nghĩ và có học hỏi cái tài tổ chức của phe Nhân đó, tất nhiên là nhạc sĩ Sông Nguyên. Hiện tại là ngài tổ chức một cái lớp khuyến học ở dưới New Orleans, ở một cái khu rất là nghèo, và ban đêm phe sống ở giữa da đen, cửa của phe thì mở ra cho một quán bar, lâu lâu phe ngủ không được. Nhưng mà cuộc đời của phe là dấn thân cho tuổi trẻ, đặc biệt mỗi ngày sau lớp, đến nỗi mà bây giờ cái nhà của phe không có thể nhận học trò được nữa, bởi vì nó nhiều quá rồi, ngài không dạy được nữa. Thành ra phe cũng mong nếu mà anh em thanh niên ở đây, những anh em nào muốn theo phe xuống New York lên hy sinh cuộc đời để lo cho tuổi trẻ, nhất là những tuổi trẻ nghèo nàn, thì chắc là phe Nhân mừng lắm. Cái việc giáo dục tuổi trẻ, đặc biệt trong cái vấn đề luân lý và đạo đức và giáo lý, là cái điểm mà rất nhiều phụ huynh cũng như học sinh cũng nhắc đến cho chúng tôi rất nhiều. Một cái điểm nằm trong đó là ý của phê Ninh á, phải làm sao tập cho trẻ nó sống cho ra người Việt. Chứ đến phút này thì có lẽ ngày mai chúng ta sẽ dần dần mất trẻ. Không phải là mình mất cái màu da của nó, nhưng mà mất cái cách sống của nó. Các em nó sẽ không biết sống làm sao cho ra người Việt, hạnh diện, hiên ngang, mình là người Việt. Một trong những mục tiêu mà cố gắng đạt tới, và tôi đã cố gắng trình với ở La Mã, là vấn đề việc học. Bởi vì trong tương lai khi mà có băng giao với chính quyền Hà Nội thì ngã nào chúng ta cũng sẽ thấy sách vở của bên kia tràn ngập ở các học đường của chúng ta đây. Và khi trẻ chúng ta vào thư viện để tìm hiểu cái nguồn gốc của các em, khi các em nhìn thấy cái màu da của các em không còn là Tony Nguyễn hay là Lisa Phạm nữa, mà cũng là vàng cũng đen như cha ông của mình, các em đọc sách thì các em sẽ thấy một cái khác về cái lịch sử cũng như cái nguồn gốc của mình. Có lẽ cái ảnh hưởng đó sẽ rất khó khăn cho chúng ta. Thành ra phe Ninh đang cố gắng hết sức để mà cộng tác với cha Kim Đình trong cái vấn đề đó, và anh em La Sang cũng sẽ cố gắng theo cái đường lối đó để làm sao phát triển cái môn Việt học,
đặc biệt tạo nên những cái nguồn tài liệu cho trẻ đọc được bằng tiếng Pháp hay tiếng Anh và tiếng Việt là dĩ nhiên, mà có thể trình bày cho các em cái nhìn của chúng ta về cái lịch sử của chúng ta, về văn hóa chúng ta. Về vấn đề mà đúc kết cái đó và phân tích cái nào hay cái nào dở thì cái đó là chuyện của các em, chuyện của lịch sử. Nhưng mà cái phần quan trọng của mình bây giờ là đóng góp cái nhìn của chúng ta, nhất là tin tưởng vào cái giới cựu học sinh rất thành công trên mọi lĩnh vực, từ việc chuẩn bị dấn thân cho giáo hội công giáo cũng như các đại đức trong giáo hội Phật giáo, các vị lãnh đạo trong hàng ngũ chính trị, nhất là những vị bây giờ dấn thân cho vấn đề văn hóa giáo dục, thì chúng tôi kêu gọi cựu học sinh hãy giúp chúng tôi cộng tác với các phe, với những người nào có tài, có tâm huyết để phát huy cái môn việc học đó và cố gắng làm sao viết được cái giai đoạn sử việc của chúng ta trong những năm vừa qua. Một điểm mà những anh em trong cựu học sinh mà làm luật, các luật sư, ví dụ như luật sư Đỗ Đức Hầu chẳng hạn ở bên miền Nam Cali, thì họ thấy cái nhu cầu của giới trẻ, nhất là giới trẻ mà mình gọi là at risk, những em mà không có cha mẹ, những em qua đây mà vì một hoàn cảnh nào đó phải xa cha mẹ, phải sống với Mỹ, hay là những em mà cha mẹ vì một hoàn cảnh nào đó không có giúp các em vươn lên được, các em không thấy cái tương lai và từ đó các em đi vào một cuộc đời khác mà mình mong muốn, thì cái vấn đề đó đòi hỏi chúng ta hy sinh rất nhiều. Các phe chúng tôi cũng sẽ cố gắng hết sức làm sao phát triển hay là đề ra một cái chương trình nào đó mà có thể đáp ứng được cái nhu cầu đó đến với các em, nhất là những em nghèo, những em mà bất hạnh, những em mà mình thấy rằng trước sau gì cũng đi vào con đường du đạn hoặc là hút sách nghiện ngập. Cái đó là cái quan trọng nhất mà Thánh Gioan La Sang đã lập dòng. Ngài không phải lập dòng đến để mà dạy con ông cháu cha, mà rất nhiều chúng ta nghĩ như là trường La Sang là phải Tabe, Mosa, Panama, Fiji. Nếu quý vị nhìn xung quanh đây, quý vị sẽ thấy rất nhiều trường dành cho người nghèo mà không có lấy tiền. Trường Tabe, trường Mosa rồi vậy là để nuôi các trường Chánh Hưng, Thành Mỹ, trường Mù, trường Cầu Sáng, trường Phú Quang, trường La Sang Nghệ Thuật, trường Cù Lao, trường Lam Sơn, không biết bao nhiêu trường mà thường thường quý vị không để ý đến. Nhưng mà thật sự cái đó là cái đời sống của các phe, cái đó là cái lý tưởng mà Thánh Gioan La Sang Ngài đã bỏ hết. Có lẽ cái bản tin tới và chúng tôi sẽ gửi đến quý vị sẽ thấy cái hình rất là tếu. Một người ông phe là tượng trưng Thánh Gioan La Sang, cái văn bằng của ngài là tiến sĩ Thần Ngọc Sorbonne, ngài là tiến sĩ của thần Reims, ngài là một người thông dục dòng dõi quý tộc, ngài bỏ hết để chỉ vì một cái thằng nhỏ được bắt buồn chắc đạp lấy cái văn bằng của ngài, cầm cái ná đi bắn chim bắn chuột gì cũng được. Rồi mấy ông cha thấy cái tay xin lỗi thằng cha này, trong cái hình sẽ thấy một vị linh mục chỉ ông nó cùng cùng phất tóc. Đừng có nói cha bảo con tóc đó nha. Trong này học sinh con đa số nên không có sợ lắm, nhưng cha thiếu giáo quyền là chắc sợ. Thì cái lý tưởng của Thánh Gioan La Sang để lại cho các phe cái gia sản đó, thì hôm nay tôi được phép kêu mời cựu học sinh vui lòng giúp chúng tôi trong cái vấn đề đó. Quan trọng nhất là đến với tuổi trẻ nghèo, tuổi trẻ bất hạnh, tuổi trẻ mà mình thấy rằng có thể hư, tuổi trẻ mà mình thấy rằng có lẽ là tương lai nó trở thành cựu học sinh, mình sẽ hạnh diện là mình vào tù thăm nó, chứ không phải mình vào ngực đây tổng thống Ngô Đình Diệm cựu học
Nam chúng tôi một số sẽ cố gắng cộng tác với Mỹ là sang Việt Nam là sang Mỹ đó để mà phục vụ trong các cơ sở giáo dục của dòng Mỹ trước. Rồi qua giai đoạn 1991, tất nhiên là một năm mình làm dâu rồi đó, thì anh em sẽ cố gắng tách rời một phần để xuống miền Nam, để về xung quanh cái vùng Orange County để lập một cái cơ sở đặc biệt dành riêng cho Việt Nam mà thôi và phục vụ cho giới trẻ Việt Nam. Thì cái giai đoạn đó là giai đoạn rất cần sự cộng tác và giúp đỡ của tất cả cựu học sinh. Giúp đỡ bằng lời cầu nguyện là quan trọng nhất, giúp đỡ bằng nhân sự. Nếu anh chị em nào mà thấy rằng mình không đi tu hẳn được, nhưng mà tuổi trẻ mình thấy rằng thôi Phe ơi, tụi tôi giúp Phe 1 năm 2 năm nhé, nhưng mà không đi tu đâu nhé, dặn trước vậy thì được cũng được, mới khá gì tới. Rồi tất nhiên chúng tôi phải cố gắng để cái nhà riêng cho mấy anh riêng, mấy chị riêng, chứ không có ở trong tu viện được, thấy không? Không nguy hiểm lắm. Thì các anh các chị sẽ cố gắng làm sao đến rồi tập lập thành những cái nhóm giống như cái tư tưởng mới của dòng La Sang là đại gia đình La Sang đó, rồi mình cùng cộng tác với các phe để mà lo cho việc giáo dục tuổi trẻ Việt Nam. Nếu những em nào thấy rằng không được rồi, tôi thích cái màu đen lắm thì xin mời mặc vào ấy, ở bên này may về là không có đến nỗi khó đâu, tiền phải áo chồng rẻ mà. Nếu anh chị muốn thì tụi tôi sẵn sàng lòng đón tiếp. Rồi có các phe cao niên họ sẽ chỉ lối dẫn đường cho làm sao tu cho thật. Chúng tôi cũng rất mong quý vị giúp đỡ cho vấn đề tài chính, làm sao mà mình tỏ cho quý vị thấy rằng người Việt Nam chúng ta thấy cái điểm quan trọng đó, cái tầm vóc quan trọng trong việc giáo dục tuổi trẻ, và tin tưởng rằng các phe La Sang Việt Nam có thể làm được bằng cách mình giảm bỏ cái mồ hôi nước mắt mình ra, bằng cái đồng tiền mình làm ra để đóng góp, để mà cho hoặc là cho vay không lời, hoặc là cho luôn, hoặc là giúp này giúp nọ đó, để cho mình dòng Mỹ họ thấy rằng thật sự các phe Việt Nam có sự ủng hộ của cựu học sinh, của phụ huynh Việt Nam, thì khi đó cái vấn đề mình từ lòng nó dễ hơn. Nhà dòng họ rất sợ là các phe khi không các phe Việt Nam hay các phe Mỹ đều là các phe hết, và khi không một phe Việt Nam ra ở đó mà lỡ tai nạn gì, lấy ai nuôi, lấy gì mà trả. Bên Mỹ theo cái hiến pháp Hoa Kỳ, các phe không có được quyền hưởng cái gì của chính phủ hết, không được hưởng Social Security, không được hưởng welfare, không được cái gì hết. Đây đau ốm cho lấy gì ai nuôi, hay là thôi không vợ con cho chết luôn cho khỏe, cũng không được. Thành ra nhà dòng Mỹ họ rất bị cái vấn đề đó, thành muốn đạt tới cái độc lập đó thì mình phải tỏ cho người Mỹ thấy rằng mình có sự hậu thuẫn của công chúng. Thành đến giai đoạn đó thì chắc quý vị vui lòng rộng rãi trước, đang xin 2 năm trước lời báo trước thôi. Đến giai đoạn đó nếu mà được cái thơ của Phe Valerie á thì biết của Phe Valerie hồi nãy là ai đó, thành ra chắc ăn lắm không khai gì đâu. Mà chuyện gì phe ăn nhận được thì cũng phải báo cáo cho các phe kia kiểm soát, thành không đến nỗi đâu. Phe cũng đàng hoàng nói đó, túi áo dòng nó rộng nhưng mà ở dưới nó không có bị cột lại. Đó là đại đề chung chung thôi. Tuy nhiên cái đường đi tới cũng còn nhiều khó khăn lắm, không phải là dễ. Thành ra ở đây xin phép, xin cha, xin các phe, xin các thầy, xin phụ sinh và các không biết nói làm sao, những người thuộc trong gia đình, các cựu học sinh, con em vui lòng cầu nguyện giúp để cho cái giai đoạn tới mình có thể đạt được việc thành lập một cơ sở Việt Nam. Mà làm sao khi mình nhớ đến chữ La Sang thì trong lòng các vị anh em ở đây mình cảm thấy biết bao nhiêu bồi hồi, biết bao nhiêu cảm xúc, biết bao nhiêu cái niềm hãnh diện. Và khi nghe chữ Việt Nam mình cảm thấy rằng mình sung sướng. Thì xin quý vị